Xin chào, chào mừng quay trở lại với Nagarjuna khóa số 3. Bây giờ chúng ta tới chương 14 và chương này được gọi là Chepatapa. Chepatapa. Các bạn biết Tapa bởi vì đó là Parisha. Parisha có nghĩa là một sự nghiên cứu. Vì vậy, mỗi chương này là một sự nghiên cứu riêng biệt. Nó giống như Ngài Nagarjuna là cảnh sát hoặc một thám tử và Ngài đang điều tra, nghiên cứu những người khác nhau, những thứ khác nhau trong vũ trụ. Và chương này được gọi là Chepatapa. Ngài ấy đang nghiên cứu liệu một thứ gì đó có thể chạm vào một thứ gì đó khác không? Chapa, liệu một thứ gì đó có thể tiếp xúc với một thứ gì đó khác không? Chúng ta đang nói về chuyện đó suốt, nhưng đây là cả một chương dành cho liệu một thứ gì đó có thể chạm vào một thứ gì đó khác không? Tiện thể, nếu nó không thể chạm vào một thứ gì đó khác, thì chính điều đó đưa đến câu hỏi về nhân quả. Nếu như các bạn đổ xăng vào một cái xe hơi, nhưng động cơ lại không chạm vào xăng, vậy thì điều gì đang làm cho xe chạy? Được chứ? Ở đây chúng ta bắt đầu với khổ thơ đầu tiên. Chúng ta biết rằng chúng ta phải chú ý với khả năng điều này có thể là anh chàng kia, nhưng tôi sẽ làm cho nó dễ dàng cho các bạn và nói cho các bạn biết khổ thơ đầu tiên ở đây là chúng ta, hai khổ thơ đầu tiên là chúng ta. Vì vậy chúng ta bắt đầu nào. Có bất cứ sự tiếp xúc nào giữa mũi của tôi và khăn giấy không? Vì vậy, Ngài sẽ thảo luận về một trong những loại khó của sự tiếp xúc. Khi tôi nhìn vào Rebecca, ngay bây giờ tôi có Rebecca là Tabia, người được nhìn, người mà tôi đang nhìn. Taba có nghĩa là việc nhìn, và Tabapo là tôi, người nhìn. Ba thứ đó, chúng có tiếp xúc với nhau không? Đó là kiểu tiếp xúc gì vậy, Geishila? Hai thứ này, hoặc hai thứ này có tiếp xúc với nhau không? Điều đó có nghĩa là Gini-ginida. Chúng có tiếp xúc kép không? Hoặc Thamsakyang Difansudu có nghĩa là liệu ba thứ này có bao giờ chạm vào nhau không? Vậy chúng ta có một số các khả năng khác nhau, đúng chứ? Geshe-la người nhìn, Rebecca đang được nhìn, và rồi động từ của việc nhìn, liệu cả ba thứ đó có bao giờ chạm vào nhau không? Có bất kỳ hai thứ nào chạm vào nhau không? Geshe-la có chạm vào việc nhìn không? Hoặc việc nhìn có chạm vào Rebecca không? Hoặc là Geshe-la có chạm vào Rebecca theo một cách nào đó không? Có bất kỳ sự chạm nào đang xảy ra giữa ba thứ đó không? Có bất kỳ sự kết hợp nào của việc chạm vào không? Và sau đó hãy đưa nó tới những cảm xúc tiêu cực của các bạn, điều mà là một phần lớn của sự thực hành đạo Phật, đúng chứ? Khi các bạn muốn một thứ gì đó nhiều đến mức làm tổn thương một ai đó để có được nó, thì sẽ có người mong muốn, có sự mong muốn, và có thứ được mong muốn. Chúng có chạm vào nhau không? Hay có bất kỳ hợp chất nào của chúng chạm vào nhau không? Rồi Ngài bắt đầu với một thứ gì đó vô thưởng vô phạt, như là việc nhìn, và rồi Ngài sẽ đưa nó đến những cảm xúc tiêu cực, ghét một ai đó hay muốn một thứ gì đó, nhiều đến mức đánh cắp nó. Chapapyapa. Và sau đó Ngài nói, nhân tiện, các bạn phải đọc hết khổ thơ này, hết những dòng ở đây, nếu không các bạn sẽ không hiểu nó. Nyomompa Shangma, Nyomompa Lama. Điều mà có nghĩa là, và rồi chúng ta hãy nói về tất cả những phiền não tinh thần khác. Chúng ta có sự mong muốn được nói đến ở đây, người mong muốn, thứ được mong muốn và sự mong muốn. Và rồi Ngài nói, và các bạn phải đọc qua những dòng này, Nyomompa Lama, phần còn lại của những dòng này. Sau đó hãy nhân tiện. Kichi có nghĩa là vi diệu pháp. Ở đây nó có nghĩa là các giác quan. Vì vậy chúng ta đã nói về việc nhìn, nhưng về việc nghe thì sao? Việc ngửi thì sao? Việc nếm thì sao? Việc cảm nhận thì sao? Người cảm nhận có bao giờ chạm vào? Người cảm nhận có bao giờ chạm vào đối tượng mà họ đang cảm nhận hay không? Và sự đố kỵ của các bạn có bao giờ chạm vào những gì các bạn đang đố kỵ không? Vì vậy, hãy nói về tất cả những thứ đó. Tôi có một bức ảnh ở đây về một người phụ nữ. Khi các bạn muốn tiền, và rồi tôi tiếp tục nói, đủ để làm tổn thương một ai đó để có được nó.
Tôi nói rằng các bạn không thể chạm vào tiền khi các bạn muốn tiền nhiều đến mức đủ để các bạn sẽ làm tổn thương một ai đó khác. Tôi nói rằng các bạn không thể chạm vào tiền, các bạn không bao giờ chạm vào tiền. Vậy đó là một, các bạn phải suy nghĩ về điều đó. Các bạn có thể chạm vào tiền khi các bạn muốn cho nó đi không? Có lẽ vậy. Các bạn có thể chạm vào tiền khi các bạn muốn ăn cắp nó không? Không bao giờ. Được rồi, chúng ta sẽ học một ít tiếng Phạn ở đây ngay bây giờ. Sansara, đây không phải là từ sansara, nó là sansara. Nó có nghĩa là chạm vào, tạo nên sự tiếp xúc. Nó có hai phần san hoặc sam hoặc saga. Bởi chính nó, sam, khi kết hợp với s, nó đổi thành san, phát âm đổi thành san saga. Vì vậy, san có nghĩa là cùng nhau. Nó đến từ sam. Nó thay đổi co giống như committee, ủy ban, hoặc convention, hội nghị, coming together, đến với nhau, hay meeting together, gặp nhau, sending together, gửi cùng nhau, committee, ủy ban. Vì vậy, com thì dễ, com thì dễ rồi. Saga là gì? Nó đến từ Sri. Nó là một gốc tiếng Phạn và nó có nghĩa là để di chuyển với nhau hoặc để di chuyển về phía nhau. Và tusu, chúng ta có động từ đó trong tiếng Anh, sansaga. Trong tiếng Ấn Âu, nó cũng là một loại tiếng Phạn cổ, bỏ chữ S ra, và Sri này trở thành Visrek. Và nó có nghĩa là điều tiết hoặc chế ngự một cái gì đó, hoặc đến hoặc đúng cách. Vì vậy, nó có nghĩa là thẳng, để di chuyển thẳng. Bởi chính nó, su có nghĩa là để di chuyển về phía trước, san có nghĩa là hai việc di chuyển cùng nhau và chúng gặp nhau. Vì vậy, đó là sansaga. Liệu có thể là mọi thứ từng di chuyển về phía nhau không? Sansaga, có hay không? Chúng ta bắt đầu nào. Được rồi, khổ tơ tiếp theo. Bây giờ đây là bình luận của chúng ta về sự chạm vào. Chen đang chen durekuna. Nếu hai thứ khác nhau có thể chạm vào nhau. Tôi đang hỏi bạn, liệu mắt của bạn có thể chạm vào việc nhìn của bạn không? Mắt của bạn có thể người nhìn, có thể tiếp xúc với việc nhìn không? Nếu không, người nhìn không thể nhìn thấy. Nếu người nhìn không thể chạm vào việc nhìn, nếu người nhìn không bao giờ tiếp xúc với việc nhìn, thì họ phải đã ngửi chẳng hạn. Vậy chúng có bao giờ tiếp xúc không? Có. Liệu người nhìn, con mắt, có bao giờ chạm vào việc nhìn không? Chúng phải vậy. Có bao giờ việc nhìn chạm vào Rebecca không? Nó phải vậy. Nhưng nếu chúng chạm vào nhau, thì chúng phải là tách biệt, và nếu chúng là tách biệt, chúng không tồn tại. Hoặc không có thứ khác, rằng Geshe-la không thể khác với Rebecca. Nếu Geshe-la có thể thấy Rebecca, họ không thể khác nhau. Vì vậy, không có sansaga. Nó có nghĩa là gì? Mọi thứ không bao giờ chạm vào nhau, mọi thứ không bao giờ tiếp xúc với nhau. Khi tôi mở mắt ra, nó không phải là việc mở đôi mắt của tôi làm cho tôi thấy Rebecca. Một thứ gì đó khác đã xảy ra. Điều gì đang xảy ra? Những hạt giống đang nở ra trong tâm thức của Geshe-la, và Geshe-la nhìn thấy Rebecca. Theo trường phái duy thức, cô ấy không bao giờ ở bên ngoài tâm thức của tôi. Tôi chỉ đang xem những hình ảnh trong tâm thức của riêng tôi. Nhưng theo những trường phái cao hơn, cô ấy ở ngoài đó, cô ấy là một người riêng biệt. Nhưng lý do tôi nhìn thấy cô ấy là tách biệt với tôi, là do hạt giống đang nở ra trong tâm thức của tôi, để tôi nhìn thấy cô ấy là tách biệt với tôi. Và nó không phải là mắt tôi đang nhìn thấy cô ấy, nó không phải là mắt tôi đang tiếp xúc. Chủ đề của bức ảnh tiếp theo là những thứ không tồn tại, không thể chạm vào nhau.
Một con mắt tự tồn tại không thể chạm vào việc nhìn tự tồn tại để chạm đến một Rebecca tự tồn tại. Nó không phải. Các bạn không thể có sự tiếp xúc, các bạn không thể có một cuộc chiến giữa hai con thỏ có sừng này. Và đây là ví dụ kinh điển của đạo Phật về một thứ gì đó là không thể. Họ gọi nó là Jackalope, thỏ có sừng nai ở phương Tây. Jack Rabbit, Antelope hay gì đó. Vì vậy thử tưởng tượng hai thứ không tồn tại chạm vào nhau. Và các bạn đã có được đúng bức ảnh rồi đó. Được rồi, câu thơ tiếp theo. Hãy bắt đầu với điều đó bởi vì nó đã khó rồi. Tapia Lasso. Bây giờ chúng ta đã có 3 yếu tố trong hành động về việc Gisela nhìn Rebecca. Có người được nhìn, đó là Rebecca, có người nhìn, đó là Gisela, và rồi có việc nhìn giữa họ. Bây giờ chúng ta hãy xem xét chúng một cách riêng lẻ nào. Ngài nói passing. Chúng ta chỉ cần lấy Rebecca đi mà không có việc nhìn và không có việc Gisela đang nhìn. Cô ấy không thể được xem là tách biệt bởi vì cô ấy chỉ có một mình. Hiểu không? Điều đó có một chút phức tạp. Hãy quên Gisela đi, hãy quên việc nhìn đi. Hãy chỉ nói về Rebecca. Bây giờ, những loại mối quan hệ nào chúng ta đã có ở đó? Số 0, bởi vì một điều gì đó phải là khác biệt để có một mối quan hệ. Mọi người không thể có mối quan hệ với chính xác cùng một người bởi vì chỉ có một người. Vì vậy hãy loại bỏ điều đó. Ngài Nagarjuna nói điều đó thật dễ dàng. Lấy một trong số 3 yếu tố của việc nhìn, người nhìn, việc nhìn và được nhìn và chỉ cần xử lý một trong số chúng. Bashing, được nhìn, nó có thể có một mối quan hệ không? Không, chúng ta không cần phải nói về điều đó. Vậy chúng ta hãy nói về Yang Yang, Gang Dang La Jitu. Chúng ta hãy nói về 2 trong số họ đang ngồi trong cùng một phòng, Gisela và Rebecca. Vậy thì, họ không thể là một thứ gì đó khác. Họ không thể là thứ gì đó khác nếu họ chỉ là một thứ. Và họ không thể là một thứ gì đó khác nếu họ không phải là một thứ. Đó là Ngài Nagarjuna. Nếu họ không phải là một thứ, thì họ không thể là một thứ gì đó khác, bởi vì đối với các bạn một thứ gì đó khác có nghĩa là ở ngoài đó, từ phía của chính nó. Đó là tất cả. Các bạn đã phải luôn nhớ điều đó. Vì lý do nào đó, tôi đã nghĩ thật là thông minh khi có một quả cherry mà đã là chính nó. Chỉ là một thứ gì đó khác tại cùng một thời điểm. Nhìn xem, thật khó để tìm thấy bức ảnh như thế. Được rồi, đừng bận tâm. Vâng, tôi sẽ không nói một từ không tốt đâu. Được rồi. Bạn là nhân chứng. Tôi thực sự có một chút kiểm soát bản thân đó. Được rồi, khổ thơ tiếp theo. Câu này rất khó. Hãy đi qua từng dòng nào. Shen là Temptation. Những thứ khác là những thứ khác liên quan tới những thứ khác. Những thứ khác là những thứ khác liên quan tới những thứ khác. Điều đó ổn thôi. Những thứ khác là những thứ khác liên quan tới những thứ khác. Và Ngài sử dụng ví dụ kinh điển về một cái bình nước và một cuộn vải. Các bạn có thể nói một cái xe hơi và một cái tủ lạnh. Hãy sử dụng cái đó. Khi các bạn nói một cái xe hơi khác với một cái tủ lạnh, sự khác biệt được rút ra bằng việc quan sát cả hai cùng với nhau. Một cái xe hơi chỉ có thể khác với một cái tủ lạnh nếu các bạn nhìn thấy thứ khác ở đó trước khi các bạn quyết định nó khác nhau. Các bạn phải có cả hai thứ ở đó. Nếu không có cái xe hơi, các bạn không thể gọi cái tủ lạnh khác với... Phải có một thứ gì đó khác ở đó. Bất cứ thứ gì mà là một thứ gì đó liên quan tới một thứ gì đó khác có thể không bao giờ khác hơn nó. Không có thứ gì mà khác với một thứ gì đó khác bằng cách so sánh có thể được gọi là một thứ gì đó khác, tự tồn tại.
Không có thứ gì mà là một thứ gì đó khác do sự so sánh. Một cái tủ lạnh thì khác với một cái xe hơi, nhưng nó không thể được gọi là khác bên trong và của chính nó. Một khi các bạn hiểu được sự phụ thuộc, ngay cả khi các bạn đang không nói về sự phụ thuộc vào những hạt giống tinh thần, thì các bạn cũng đã đang bối rối với sự thật rằng một thứ gì đó có thể tự tồn tại. Một khi các bạn nói một thứ gì đó phụ thuộc vào một thứ gì đó khác, các bạn gần như đã rời khỏi khu vực về sự tồn tại. Từ nhân và duyên khởi hay xuất hiện trong sự phụ thuộc. Một khi các bạn đi vào sự so sánh hoặc một thứ phụ thuộc vào một thứ khác, thật khó để bắt đầu khẳng định rằng chúng đều tự tồn tại và chúng đều tồn tại bên trong và của chính chúng. Được rồi, không có ai cao để so sánh giữa cao và thấp. Được rồi. Vì vậy, điều này có một chút phức tạp. Thông thường, bạn đã có bức ảnh đó chưa? Thông thường các bạn sẽ nói cô bé thấp so với mẹ của cô bé hoặc chị gái của cô bé. Tôi không biết đó là ai, tôi đoán là mẹ cô bé. Thông thường các bạn sẽ nói cô bé thấp so với mẹ của cô bé. Thông thường, các bạn sẽ nói điều đó. Và ngài Nagarjuna nói rằng nếu người mẹ đó cao, nếu các bạn chỉ có thể gọi người mẹ đó là cao bằng cách so sánh với con gái của cô ấy, thì cô ấy không cao. Tôi sẽ nói lại lần nữa. Nếu các bạn chỉ có thể gọi người mẹ đó là cao bằng cách so sánh với người con gái thấp của cô ấy, thì chúng ta không thể thực sự nói người mẹ đó là cao được. Các bạn hiểu không? Thực sự nói có nghĩa là bên trong và của chính cô ấy, có nghĩa là sự tồn tại. Cô ấy có cao không? Tôi không biết nữa. Cô ấy có cao so với con gái của cô ấy không? Có. Vậy thì cô ấy không cao. Nếu cô ấy chỉ cao với sự tham chiếu đối với một thứ gì đó khác, thì cô ấy không cao trong chính bản thân cô ấy. Hiểu không? Thật dễ dàng, phải không nào? Chúng ta đã hiểu một khổ thơ. Được rồi. Ngài sẽ đi đâu sau đó, ngài Nagarjuna? Nếu một cái xe hơi là tự tồn tại khác với một cái tủ lạnh, trong trường hợp đó, một thứ gì đó mà không khác nhau trở thành khác nhau. Nếu một cái xe hơi chỉ là một cái xe hơi liên quan đến một cái tủ lạnh, thì một cái xe mà đã khác nhau là không khác nhau. Shemepa ở đây có nghĩa cái mà không có cái khác. Cái mà không có cái khác có nghĩa là người mẹ bởi chính cô ấy, người mẹ cao bởi chính cô ấy. Nếu người mẹ đã cao, Shemepa, mà không có cô bé ở gần đó, Yomende Yufidame, thì cô ấy sẽ không cao. Nếu người mẹ cao bằng cách so sánh với con gái, thì cô ấy sẽ không cao, bởi vì cô ấy không cao bởi chính cô ấy. Cô ấy chỉ cao bằng cách so sánh. Được rồi. Được rồi. Một cốc cà phê thì không khác với một chiếc quần jean. Tôi đã cố gắng để tìm một... Tôi đã cố gắng để tìm một bức ảnh người phụ nữ này. Tôi đã cố gắng tìm một người phụ nữ đang uống, một ai đó đang uống cà phê và mặc một chiếc quần jean. Cốc cà phê có phải là chiếc quần jean không? Không. Cốc cà phê có khác với chiếc quần jean không? Chỉ khi chiếc quần jean ở đó, đúng, chỉ khi chiếc quần jean ở đó, có nghĩa là nó không khác nhau bởi chính nó. Nó không thật sự khác nhau, bởi vì nó chỉ khác nhau do sự so sánh. Cà phê có khác với chiếc quần jean không? Có, đúng. Tại sao? Bởi vì khi các bạn nhìn vào cốc cà phê, các bạn thấy nó trông không giống như chiếc quần jean, phải không? Vậy thì sự khác nhau đó phụ thuộc vào một thứ gì đó khác, và nó không phải là một phần của cốc cà phê. Được chứ? Được rồi. Tôi nghĩ ở đâu đó nó áp dụng cho chủ nghĩa phân biệt chủng tộc. Khổ thơ tiếp theo.
Là một thứ gì đó khác thì không phải là một phần của bất kỳ thứ gì khác. Việc là thứ khác thì không phải là một phần của thứ khác. Việc là thứ khác thì không phải là một phần của một thứ gì đó khác. Không phải cái kia cũng không phải một cái khác. Nếu không có cái khác, cái mà là sự khác biệt nói chung, sự khác biệt như một khái niệm, Chen Nhi, đang được coi là sự khác biệt. Nếu không có cái như vậy, như là sự khác biệt, thì không có cái khác, và cái khác theo nghĩa là một và giống nhau bằng cách so sánh. Nếu không có sự khác biệt bởi chính nó, thì không thể có sự khác biệt bằng cách so sánh. Nếu không có khái niệm về sự khác biệt, thì các bạn không thể có sự khác biệt bằng cách so sánh, bởi vì đó là những gì khái niệm của sự khác biệt áp dụng là sự khác biệt bằng cách so sánh. Nếu sự khác biệt bằng cách so sánh đã là thật, nó sẽ không cần phải được so sánh với một thứ gì đó khác. Nếu một thứ gì đó chỉ là một thứ gì đó bằng cách so sánh với một thứ gì đó khác, thì nó không thực sự là thứ đó. Đó là một phần của thứ khác. Vì vậy, ý tưởng về sự khác biệt là đáng nghi ngờ. Đã có một bức ảnh ở đây. Chúng khác nhau hay giống nhau? Hả? Chúng khác nhau hay giống nhau? Gì vậy? Hả? Ai đang hỏi? Bức ảnh của cái gì? Đó là một con vịt với một con ngỗng và một con gà. Chúng khác nhau hay giống nhau? So với nhau, chúng khác nhau nhưng chúng đều là gia cầm. Đây là một bức ảnh của những thứ giống nhau hay đây là một bức ảnh của những thứ khác nhau? Phụ thuộc vào điều mà các bạn so sánh với nó. Dù sao, tôi đã nghĩ đó là một ví dụ dễ thương. Được rồi, chúng ta hãy tiếp tục ở đây. Khi các bạn nói về hai thứ đang tiếp xúc với nhau, có phải rằng một thứ tiếp xúc với chính nó không? Rebecca có thể tiếp xúc với Rebecca không? Không, không thể, phải không? Chúng ta đang nói về Michael đang nhìn, hành động của việc nhìn. Rebecca ở đằng kia đang được nhìn. Chính cô ấy, Rebecca, có thể tiếp xúc với Rebecca không? Không, không thể. Vì cô ấy là cùng một người. Chúng đã phải khác biệt để tiếp xúc. Những thứ mà là một thứ vốn là chính nó không thể tiếp xúc với chính nó, và một thứ vốn là khác nhau cũng không thể tiếp xúc với một thứ nào đó khác. Đó là khổ thơ này. Nửa đầu tiên thì dễ dàng. Rebecca không thể tiếp xúc với chính mình, nhưng cô ấy cũng không thể tiếp xúc với Gisela, một người khác biệt. Tại sao? Nếu họ đã là khác biệt, họ đã không thể thực sự tiếp xúc, bởi vì không thể có một điểm để chia sẻ, bởi vì ở điểm chia sẻ đó, họ sẽ là giống nhau. Để thực sự khác biệt, có nghĩa là không bao giờ có sự tiếp xúc. Nếu chúng ta chia sẻ một điểm tiếp xúc thì chúng ta không thật sự khác biệt. Chúng ta chồng lên nhau bằng cách nào đó, được chứ? Tôi không thể chạm vào cô ấy để tiếp xúc, điều đó là không thể. Chúng ta nghĩ vậy, nhưng đó là một hạt giống đang nở ra trong tâm thức của chúng ta. Nhưng thực sự là hai thứ vật chất không thể chạm vào nhau, không thể được. Và các bạn biết trong toán học điều đó là có thể, bởi vì điểm đó là lý thuyết. Nó chỉ là một ý tưởng, không có chiều rộng của một điểm. Nhưng trong thực tế sẽ phải có một điểm tiếp xúc mà đã có chiều rộng, và rồi đó sẽ là một loại mm nhất định. Nhưng nếu các bạn lấy một nửa số mm đó, liệu vẫn còn có sự tiếp xúc không? Cứ như vậy, và các bạn tiếp tục mãi mãi. Được rồi. Khổ thơ tiếp theo.
Pechinpa có nghĩa là sự chạm vào. Chữ Chinpa, phải không Tim? ING, sự chạm vào và đang trong hành động chạm vào. Sự chạm vào và người chạm vào không tồn tại. Đó là tuyên bố tiếp theo của Ngài Nagarjuna. Tôi thích những sự giảng giải của Ngài Choni Lama và tôi sẽ không giảng Ngài Choni Lama với các bạn bởi vì nó sẽ tốn 20 năm, nhưng trong trường hợp này, nó rất ngọt ngào. Vì vậy, chúng ta hãy cùng đọc bản luận giải của Ngài Choni Lama. Nếu mọi thứ tiếp xúc bên trong và với chính chúng, nếu hai thứ tiếp xúc với nhau thì mọi bộ phận của hai thứ tiếp xúc với nhau hay chỉ một phần của hai thứ tiếp xúc với nhau? Trước tiên, chúng ta bắt đầu. Nếu Geishela đã tiếp xúc với Rebecca, thì có phải mọi bộ phận của Geishela đều tiếp xúc với Rebecca không? Hay chỉ một số bộ phận của Geishela tiếp xúc với Rebecca? Bộ phận nào? Điều thứ hai, bởi vì tôi không thể, nếu tất cả các bộ phận của tôi tiếp xúc với tất cả các bộ phận của cô ấy, tôi sẽ ở bên trong cơ thể cô ấy. Chúng tôi sẽ có chính xác cùng chiều cao và tương tự như thế. Vì vậy các bạn biết đấy, thật tự nhiên khi nói Geishela, nếu thầy từng tiếp xúc với Rebecca, giống như thầy tiếp xúc với khuỷu tay này, thì đó chỉ là đầu khuỷu tay của thầy và đầu khuỷu tay của cô ấy. Nếu mọi phần của Geishela tiếp xúc với mọi phần của Rebecca, thì chúng sẽ được trộn lẫn với nhau không thể tách rời. Chimatana, bây giờ nếu nó chỉ là một phần của Geishela tiếp xúc với chỉ một phần của Rebecca, nếu các bạn đang nói rằng đó chỉ là một phần của Geishela tiếp xúc với Rebecca, thì ý tưởng về sự tiếp xúc đã bị phá hủy. Tại sao? Bởi vì sau đó sẽ phải có một điểm mà chúng tôi đã giống nhau. Một phần nào đó của Michael sẽ phải là một phần của Rebecca nếu đã có sự tiếp xúc. Và sau đó sẽ không phải là hai người khác nhau đang tiếp xúc. Ngài làm rõ văn bản gốc bằng cách nói Prajinpa cho từ phrase thứ hai. Từ phrase đầu tiên thì ổn, sự chạm vào, và sau đó tác giả của chúng ta đã thêm ed vào từ thứ hai, đã chạm vào. Và khi đó, người chạm vào không thể tồn tại bên trong và của chính họ. Nếu họ làm vậy, họ không thể chạm vào. Bây giờ, phần tôi thích, lý do tôi đang đọc cho các bạn bản luận giải của Ngài Choni Lama là vì câu tuyên bố cuối cùng của Ngài ở đây rất hữu ích, bởi vì chúng ta cần có sự giúp đỡ, phải không? Nhìn này, cho nên Ngài Nagarjuna, wrong look của các bạn là gì? Điều đó nghĩa là gì? Tim, wrong look là gì? Vâng, quan điểm của Ngài là gì? Ngài Nagarjuna? Các bạn biết đấy, các bạn đã giống như chỉ nói 1000 lần điều gì là sai. Ngài có thể cho chúng tôi biết quan điểm của Ngài là gì không? Cái nào Ngài không làm, nó không phải là thói quen của Ngài. Nhưng vì vậy, Ngài Choni Lama nói ra những lời của mình. Ngài nói, Tha nẹp đu. Trên danh nghĩa, chỉ bằng lời nói, vâng. Vâng, một người mẹ có thể chạm vào con mình, lửa có thể chạm vào củi, và các bạn có thể trộn sữa và nước với nhau. Nhân tiện đây, hình ảnh của sữa, trộn sữa và nước với nhau thì rất nổi tiếng trong đạo Phật. Các bạn có nhớ tại sao không? Đúng. Phân chia thực tại tối thượng với thực tại tương đối. Và họ nói rằng, có một truyền thống ở châu Á cổ rằng những con vịt, nếu các bạn trộn nước và sữa với nhau trong một cái ly và đưa nó cho một con ngỗng hoặc một con vịt, chúng có thể uống sữa và chừa lại nước. Vì vậy, họ nói điều đó thì dễ dàng hơn là lấy tính không ra khỏi thực tại tương đối. Vì vậy, dù sao thì các bạn có thể trộn nước với sữa không? Các bạn có thể, một ngọn lửa có thể đốt cháy một mảnh gỗ không? Một người mẹ có thể chạm vào đứa con của mình không? Chúng ta nói một Frey Pache có một điểm tiếp xúc không? Và chúng ta nói
You do do. Bây giờ tôi là ngài Nagarjuna, do. Nhưng chỉ Tasyadu, chỉ trên danh nghĩa, chỉ bằng những lời nói. Nó có nghĩa là gì? Chỉ bằng những lời nói. Mingde Shamisam, Mingde Shamisam. Những lời nói không có nghĩa là những lời nói ở đây. Những lời nói có nghĩa là những hình ảnh tinh thần. Trong những hình ảnh có thể gặp nhau. Điều đó thì ổn thôi. Những hình ảnh có thể gặp nhau, nhưng trong thực tế, bên ngoài, chúng không bao giờ gặp nhau. Bây giờ, ở đây, Ngài khẳng định nó. Được rồi, Ngài Chone Lama. Yay, Ngài Chone Lama. Phê Chesun, các bạn muốn biết cách chúng tiếp xúc không? Nếu các bạn thực sự đào sâu vào điều đó, Minye, các bạn không thể tìm thấy điều đó. Nếu các bạn chỉ cần thư giãn và bắt tay Rebecca, điều đó ổn thôi. Các bạn đã chạm vào cô ấy. Hãy bỏ lại nó ở đó. Cái đó được gọi là gì? Dakmin. Đừng đào sâu. Đừng đào sâu vào điều đó. Các bạn muốn bắt tay cô ấy, hãy bắt tay cô ấy. Được rồi, hãy bắt tay. Thực hiện một hợp đồng. Yeah, bây giờ. Nhưng nếu các bạn thực sự đào sâu vào điều đó, các bạn không bao giờ bắt tay, do đó bản hợp đồng không giữ được, phải không? Đại loại vậy. Vì vậy, nếu các bạn thực sự đào sâu vào điều đó, Matamapyapa có nghĩa là nếu các bạn chỉ sống cuộc sống hàng ngày của mình, hãy chỉ tụng những bài chú của Phật Dược Sư. Các bạn biết đấy, một ai đó đã được giúp đỡ, điều đó ổn thôi. Đừng đào quá sâu. Nhưng nếu các bạn thực sự xem xét điều đó, bài chúng không bao giờ chạm vào bệnh ung thư. Vì vậy, điều gì đang thực sự diễn ra? Đó là nếu các bạn yêu cầu vượt ra ngoài những hình ảnh. Nếu các bạn ở trong khu vực của những hình ảnh thì mọi thứ vẫn ổn. Hợp lý. Nếu các bạn cố gắng giải thích điều đó mà không có những hình ảnh tinh thần, bài chú không thể hiệu quả. Tuyệt vời không? Chúng ta đã hoàn thành chương này. Yeah! Chúng ta đã hoàn thành chương về Sansaga. Điều đó có nghĩa là gì? Sansaga? Không phải Sansara. Đến với nhau. Vâng, đến với nhau và tiếp xúc. Các bạn có thể tiếp xúc với những thứ khác, nhưng nó chỉ đang xảy ra thông qua những hình ảnh tinh thần và không thực sự ở bên ngoài. Nhân tiện bức ảnh tôi đã có cho điều cuối cùng, đó là một giao lộ. Và có khả năng mà bằng cách nào đó, Geishila giao nhau với Rebecca không? Có, nếu các bạn không nhìn quá gần. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn trong chương tiếp theo.